Xin chào các bạn nhỏ lớp 4TA6 đáng yêu, mình là Anna đây. Hôm nay mình rất vui vì được cô Loan mời tới tham dự một bữa tiệc thật đặc biệt mang tên bữa tiệc dinh dưỡng mùa hè đấy. Trong bữa tiệc này có rất nhiều món ăn ngon, mát lành và bổ dưỡng nữa. Nghe thôi đã thấy thích rồi đúng không nào? Các bạn đã sẵn sàng cùng Anna khám phá chưa nào? Sẵn sàng rồi thì chúng mình hãy cùng hướng mắt lên đây để xem thực đơn hôm nay có gì hấp dẫn nhé. Đây là sinh tố mát lạnh. Đây là salad tươi ngon. Và đây là hoa quả dầm thật hấp dẫn. Và đặc biệt, hôm nay chúng mình sẽ cùng trải nghiệm làm món bánh trôi thật thú vị nhé. Chúc các bạn có một buổi trải nghiệm thật là vui vẻ và làm được nhiều món ăn bổ dưỡng nhé.